Chào các anh chị. Đáng ra là tối hôm qua là tôi quay cho các anh chị về cái phần kinh tế đại đồng. Nhưng mà ngày hôm qua là tôi mệt quá, tôi nhức đầu quá, tôi quay hết nổi. Nên thôi để bữa nay tôi quay. Nhưng mà bữa nay chị tôi quay buổi sáng thôi, còn buổi chiều á là tôi có hạn rồi nên tôi quay không có được. Thì để tôi nói một chút xíu về nền kinh tế đại đồng. Mà cái nền kinh tế này là ngày xưa là các Mác với Lenin á, là ông dự định á, là kinh tế đại đồng, kinh tế tập thể. Là ở đó tất cả mọi người ngang bằng nhau, nghĩa là tập thể làm chủ, nghĩa là không có ai trên ai dưới hết trơn á, và lợi ích là được cán động. Còn bây giờ tôi xây dựng cái mô hình kinh tế đại đồng á, là lợi ích là không có đồng, không có công bằng, mà gọi là dung hòa lợi ích. Nghĩa là anh bỏ vốn đầu tư thì anh được lấy 6 phần 7 phần, còn cái người ta bỏ công lao động thì người ta lấy 3 phần. Tại vì người ta đâu có vốn, mà nếu mà anh không bỏ vốn thì cái người có công đó cũng đâu có làm gì được, bởi vì họ không thể nào mà chia bằng với những cái người mà người ta bỏ vốn được. Họ chỉ được chia tối đa là 4 phần thôi. Đó, cái kinh tế đại đồng nó là như vậy, là mình dung hòa lợi ích được cái giới vô sản, là cái giới không có tiền đó, cái giới nghèo đó, với lợi ích của cái giới tư bản, gọi là cái giới mà nắm hết tiền bạc đó, cái giới mà sẽ đầu tư cho những người vô sản đó. Chứ mình không thể nào mà kinh tế đại đồng là mình đánh đổi tư bản, mình lấy hết tiền bạc đó rồi mình chia lại cho những người vô sản, là không phải. Cái đó là cái thế giới là những người tư sản họ sẽ chống lại, giống như bao nhiêu năm qua thôi, là thế giới cộng sản và thế giới vô sản là hai bên đánh nhau, là lý do tại đó. Còn bây giờ không đánh nữa là tại sao? Tại vì chúng ta đã chia đều lợi ích rồi. Tức là anh có tiền anh đầu tư thì anh được bao nhiêu, còn tôi có công tôi làm thì tôi được bao nhiêu. Đó là cái lý do tại sao mà không đánh nhau nữa đó. Mà nếu mà không dung hòa được cái lợi ích đó thì hai bên chắc chắn sẽ đánh nhau thôi. Mà ngày nay thế giới cộng sản đã quay trở lại rồi, thế giới cộng sản đã mạnh hơn ngày xưa. Tại vì cái lý lẽ bây giờ, cái lý lẽ của chủ nghĩa xã hội mới là nó dung hòa lợi ích của nhiều bên, nên nó sẽ mạnh hơn ngày xưa. Vì vậy một lần nữa là thế giới tư bản sẽ bị phân cực, là ngày hôm qua tôi đã nói với các anh chị rồi đó, là sẽ chia ra những người đi theo trường phái cộng sản và những người đi theo trường phái tư bản. Đó là đảng Cộng hòa và đảng xã hội đó của các anh chị đó. Còn đối với kinh tế đại đồng ở đây là nó mang cái tầm gọi là cái tầm quốc tế luôn, chứ nó không phải là nói về cái tầm mà gọi là trong nước nữa. Trong nước thì chính phủ sẽ nâng đỡ cho những người nghèo, còn những người giàu thì họ được tự do phát triển. Vậy thôi, chính phủ sẽ làm chung với họ và chia lợi với họ. Nghĩa là theo ông Karl Marx là ông lấy hết 100% tiền bạc của những người giàu để mà ông chia cho những người nghèo, và ông không có cho những người giàu họ làm ăn. Đó là hai cái điểm sai của ông. Còn đối với tôi là tôi không có lấy hết tiền của những người giàu, tôi không bao giờ làm chuyện đó. Và tôi chỉ là góp 30% cổ phần vô để mà làm ăn chung với những người giàu đó, cùng với 25% tiền thế nữa là tôi được 55%. Nghĩa là tôi chia phân nửa tiền lời với những người giàu bằng một cái cách hết sức là thuyết phục, là tôi cổ phần với họ đó. Và tôi lấy cái phân nửa đó, cái phân nửa mà tôi lấy được cái chỗ họ đó, tôi chia được với họ đó, là tôi là cổ đông với họ, mà tôi không chia được với họ thì làm sao mà được, họ đâu có cự tôi được đó. Tôi lấy được cái phân nửa đó đó, tôi mới đem về đó, tôi tài trợ cho những người vô sản để mà họ thoát nghèo đó. Mà khi tôi chen chân vô được những cái doanh nghiệp lớn, những cái tập đoàn lớn rồi thì họ không bao giờ đè đạp được, họ không có đè đạp được. Vì sao? Vì ở đó có cái mặt của tôi ở đó, mà có cái mặt của chính phủ ở đó, mà làm gì mà họ qua mặt chính phủ mà họ đè đạp dân chúng được, không có cái chuyện đó đâu. Thì chính phủ ngồi trần dần ở đó mà làm sao mà có cái chuyện, một là trốn thế, hai là đè đạp, hai chuyện đó sẽ không bao giờ có. Mà họ vẫn phát triển, họ làm ăn chân chính là họ cứ làm tới thôi. Ở đây mình không cấm mấy người làm ăn chân chính, còn cái người mà dạng như là xảo trá điêu ngoa thì đi chỗ khác chơi đi, thì chuẩn bị dẹp tiệm đi là vừa đó. Tại vì tôi ngồi ở đó mà tôi ngay chăn chỗ doanh nghiệp các anh chị, mà làm sao các anh chị trốn khỏi mắt tôi được. Thấy không? Cái bộ máy của tôi nó tràn ra tới ngoài doanh nghiệp, mà còn chưa kể cái đám công đoàn nữa. Thấy không? Cái cánh công đoàn nữa, cái cánh nhà ở xã hội nữa, là bấy nhiêu đó thôi là tôi thâu tóm hết rồi đó. Nhưng mà ở đây mình thâu tóm là mình không phải là mình cấm người ta làm ăn như ông Karl Marx với ông Lenin, là ông siết chặt người ta, ông không cho người ta nhúc nhích luôn. Còn ở đây mình nó thâu tóm, ở đây là mình thâu tóm cho người ta làm ăn mà phải giám sát người ta.
Chứ nếu mình không giám sát là sẽ thành một nước tư bản ngay nhà luôn, là sẽ thành một nước tư bản đó, chứ không phải chơi đâu. Nếu mà mình không giám sát là mình sẽ trở thành tư bản liền đó. Thậm chí chính phủ Mỹ thì họ bây giờ vẫn đang làm cái chuyện đó thôi. Ở những nước tư bản thì các anh chị cũng phải làm gì thôi. Thì chỉ có như vậy các anh chị mới kèm lại được những cái doanh nghiệp của các anh chị. Nếu không các anh chị bứt dây thả thuốc cho họ một thời gian là họ qua mặt chính phủ dèo dèo luôn. Là các anh chị ngồi nhìn thôi chứ các anh chị làm gì, đâu làm gì được họ đâu. Đó, kinh tế đại đồng ở cái chỗ đó. Và cái thứ hai đó, cái trường phái hợp tác. Và có một cái câu rất là hay của người Tây nha các anh chị, chứ không phải câu này không phải của tôi. Nó gọi là hợp tác là nguồn gốc của sự phồn thịnh. Đó, chỉ có hợp tác thôi, hợp tác mới có thể đưa một đất nước, đưa cái quả địa cầu này trở nên phồn thịnh. Chứ đánh nhau là không có phồn thịnh được đâu, tranh đấu là không có phồn thịnh được đâu. Chỉ có hợp tác với nhau thôi. Tôi có một, như bây giờ đi, anh có công nghệ đi, như Nhật Bản đi, nhưng mà lao động anh không có. Đó, thì tôi có lao động, tức là anh có ông mớ, tôi có ông mớ, hai người góp lại làm ăn là hợp tác. Chứ nếu mình anh làm cũng không được đâu. Mà mình anh tôi thì cũng đi móc bọc luôn, chứ cũng không làm gì được. Đó, hợp tác mới là nguồn gốc của sự phồn thịnh. Mà nếu mà không hợp tác thì cái cạnh tranh đó, cái tranh đấu là kể như tiêu tan hết trơn luôn, kể như là rồi rồi đó, không có phát triển được đâu. Thì bất kỳ một đất nước nào cũng vậy, cái đất nước nào hòa bình đó thì mới phát triển. Chứ có đất nước nào mà chiến tranh mà phát triển đâu. Cái đất nước chiến tranh là kể như nó sắp sửa lụi tàn rồi, chứ phát triển gì nữa, dân chúng đói khổ. Là kết thúc chiến tranh rồi, bởi vì nó mới xảy ra cái trường phái gọi là đi vượt biên. Ở bên Việt Nam nè, người ta vượt biên qua bên Mỹ. Tại vì không phải là người ta chán ghét chính phủ cộng sản, mà là nó quá trời đói khổ rồi. Sau bao nhiêu năm chiến tranh đó, nó quá trời đói khổ rồi, người ta chịu không nổi. Vừa mới hòa bình là người ta bấm nút biến luôn, người ta chịu hết nổi. Mà hồi đó lại bó buộc làm ăn, còn bây giờ tôi cho làm ăn chứ tôi không bó. Đó, tức là tôi mượn cái lực của những người tư sản, là những cái người chủ doanh nghiệp đó, tôi mượn cái lực của họ để mà tôi mang phân nửa cái lực của họ đó, phân nửa cái nguồn lợi ích của họ đó, để mà tôi đỡ cho cái giới vô sản. Chứ tôi không lấy hết. Mà tôi lại càng không đánh đổi tư sản như ông Cám Mát. Tôi chỉ cổ phần cho đó thôi. Đó, các anh chị đóng thuế là làm ăn ở đâu chả đóng thuế. Ở Việt Nam lấy 25% thôi. Ở đâu các anh chị cũng đóng thuế, chứ các anh chị đừng nói tôi làm ở bên Mỹ không đóng thuế, bên Mỹ đóng 30% luôn nữa, đừng nói. Đóng dữ hơn Việt Nam nữa. Làm ở đâu cũng đóng thuế thôi. Cái chuyện tiền thuế là cái chuyện bắt buộc các anh chị phải đóng. Còn cái chuyện cổ phần là thế giới cộng sản. Đó, thế giới đại đồng, kinh tế đại đồng là buộc phải cổ phần, chính phủ phải cổ phần. Chính phủ là người trung gian, lấy phân nửa nguồn lợi ích của những người tư sản để mà chia cho những người vô sản. Đó, mà những người tư sản họ không có cự được. Tại vì sao? Tại vì một phần là chính phủ sẽ hỗ trợ cho họ về bất kỳ một cái thủ tục hành chính gì đó. Mà một năm mấy vừa qua là ông Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc là ông ra lệnh là cắt giảm thủ tục hành chính đó, là tại vì sao? Tại vì chính phủ đã có mặt ở tất cả các doanh nghiệp rồi. Chính phủ đã nắm hết rồi. Thấy không? Thì thủ tục hành chính để làm gì nữa giờ? Doanh nghiệp nào mà không của nhà nước mà thủ tục hành chính gì nữa? Thậm chí tới cả cái doanh nghiệp FDI luôn đó, thậm chí tới cả cái Samsung luôn, hoặc là cái Mazda ở Quế đó, thì cũng nhà nước cũng đã có phần vô đó hết 30% rồi, thì còn thủ tục hành chính đang làm cái gì? Giống vậy là thủ tục hành chính nó không cần thiết luôn, giống vậy. Không cần thiết trình báo với ai chứ, tại vì doanh nghiệp này doanh nghiệp nhà nước mà tôi trình báo thẳng về Bộ Công Thương là xong. Tôi không cần qua ai chứ. Tôi muốn làm gì tôi điện lên ông Bộ Công Thương cái rồi ông giải quyết cái xong rồi đó. Mà không lẽ làm gì thì mình đâm ra mình coi thường những người địa phương, nhưng mà thực chất nó là như vậy. Tại vì doanh nghiệp chính phủ nắm hết trơn rồi, làm gì mà có cái chuyện mà thủ tục hành chính gì đó, không có ai làm cái gì được họ đâu. Tại vì ở đây chính phủ mở cửa, chính phủ cổ phần, chính phủ ngồi tại doanh nghiệp luôn, bất kỳ cái gì đó liên can tới chính phủ là ở đó có người giải quyết hết, đâu có cần phải tới cơ quan làm giống gì. Không, và cái người đại diện tại đó là được Bộ Công Thương họ cử về đó, chứ không phải địa phương. Tôi đâu có giao cho mấy địa phương họ quản lý luôn đâu. Thấy không? Họ mà quản lý phải không? Họ lại chằng chéo như cái kiểu ngày hôm qua tôi nói với các anh chị nữa. Tôi đâu có giao được. Tôi phải giao thẳng về Bộ Công Thương. Và ông Trần Tuấn Anh đó là ông đó ông quản lý. Chứ không có cái vụ mà người địa phương vô đây, trừ khi nào là doanh nghiệp của địa phương. Anh khởi nghiệp đi. Đó. Thì anh thâu. Tôi không nói. Còn những cái doanh nghiệp mang tầm quốc gia rồi đó, như VinFast rồi đó, hoặc Mazda rồi, cái doanh nghiệp đó là không có cho địa phương thâu. Doanh nghiệp đó là buộc phải là trung ương thâu mới được, để mà giữ cái cán cân. Chứ nếu mà giao cho địa phương thâu nhiều khi
lại nó xảy ra nhiều cái chuyện chồng chéo ở trong đó nữa. Thì bởi vậy tôi nói với các anh chị ngày hôm qua rồi đó, mình ở trên trung ương đó, thì mình hướng ra mình làm cái lợi ích cho đất nước, còn ở dưới địa phương á thì họ hướng vô. Nói chung là họ nghĩ là lên trên đây là sung sướng hoặc là quyền lực gì đó thì tôi cũng không biết nữa đó. Thì nó chính vì những cái tư tưởng đó đó thì họ mới xảy ra những cái cuộc tranh đấu. Chứ nếu mà người ta nghĩ mà lên đây mà cống hiến, mà lên đây mà làm như trâu như bò thì ai đâu mà lên đây để làm cái gì. Mà nói thiệt sự mà nói luôn, tôi thử hỏi luôn ông Nguyễn Tấn Dũng hay ông Nguyễn Xuân Phúc, có ông nào sung sướng đâu, thậm chí ông tổng thống Donald Trump đúng cũng có ông nào sung sướng đâu, ông nào mà ăn trên ngồi trước mà sung sướng đâu. Các anh chị chỉ cho tôi coi, ăn ngủ không yên, nhiều khi đúng cái thời gian của mình đó, phải không? Thì trong ngoài đều yên, mình phát triển được ào ào. Còn mà không đúng cái thời gian của mình đó, trong không yên ngoài cũng không yên thì anh cắn lưỡi luôn, anh ngồi chính giữa anh cắn lưỡi luôn. Tại vì anh bị hai mũi giáo hai đồng nó xỉa vô mình, anh làm sao anh chịu nói. Nói chung mình thế này cũng hên xui, nhưng mình đánh một canh bạc cuộc đời vậy thôi, mình cũng đâu biết trước được đâu. Như tôi bây giờ cũng đâu biết trước được đâu, tôi làm giờ tôi phải ra ngoài Bắc. Tại sao tôi là không làm cái cuốn nguyên lý chủ nghĩa xã hội này ở miền Nam? Tại vì tôi phải ra ngoài Bắc để tôi để cho thiên hạ thấy rằng là cái nguyên lý chủ nghĩa xã hội mới này, người ngoài Bắc người ta cũng ủng hộ tôi, phải không? Và những người Tây Nguyên đó, những người cho tới Nam miền Trung, tới Quảng Ngãi đó, họ vẫn ủng hộ tôi. Thậm chí cái cánh tư bản luôn, Mỹ, Hàn Quốc đồ luôn, châu Âu, họ vẫn ủng hộ tôi đó. Thì tôi mới có thể mà gọi là lên được, chứ nếu mà không của tôi mà lên khơi khơi hả, người ta úp gào tôi liền, người ta lạc đổ tôi liền, chứ giỡn chơi hoài các anh chị. Đó là lý do 1 năm rưỡi rồi các anh chị, hơn 1 năm rưỡi, từ tháng 2 năm 2017 tới bây giờ mà tôi còn ngồi chần dần ở đây mà để quay mấy cái video clip này thôi. Mà tôi chưa có nhúng nhích được luôn, nên là các anh chị biết rồi đó. Chứ không phải là nói làm chính trị là như đồ chơi đâu. Rồi mình nói tiếp tục tới vấn đề kinh tế đại đồng. Đó là chính phủ họ lấy tiền của những người tư bản theo cái kiểu là họ cổ phần, rồi họ lại nâng đỡ những người vô sản lên, nghĩa là ai giỏi thì lên chứ không có cái vụ đè đạp ở đó. Tại vì chính phủ hiện diện ở khắp mọi nơi, mọi doanh nghiệp, mọi cái cơ sở là chính phủ đều có mặt của chính phủ ở trong đó. Cơ sở lớn thì trung ương, cơ sở nhỏ thì địa phương, vậy thôi. Chứ là không có bất kỳ một ai mà có thể gọi là có tiền mà có thể đè người khác được, không có. Tại vì anh muốn cái gì anh phải hỏi cái người mà đại diện chính phủ đang ngồi tại doanh nghiệp của anh đó. Anh hỏi về xin cái giấy phép là sao, là thường là bất kỳ cái giấy phép gì đó là anh lại giao cho cái người đó đi xin. Mà những cái người mà doanh nghiệp mà thuộc quyền sở hữu của địa phương đó thì họ điện thẳng cho ông chủ tịch tỉnh luôn, họ điện cho ông thống đốc luôn, không đâu có cần nói chuyện với ai đâu. Còn những cái người mà doanh nghiệp mà trực thuộc trung ương đó, họ đâu có cần thông qua tại địa phương làm gì, họ điện thẳng cho bộ trưởng bộ công thương đó, họ nói chuyện là xong. Phải không? Tại vì sao? Tại vì có cổ phần của nhà nước. Làm cái chuyện đó là sao này kia vậy đó, đâu có cần thông qua thủ tục gì nữa, được dẹp hết mấy cái đó, mất công lắm, tốn tiền thuê nhân sự chứ làm gì. Bộ máy tôi xây dựng rất là tinh gọn nhẹ thôi, tôi nắm từ ở trong doanh nghiệp tôi nắm ra, tôi đâu có cần thuê nhân sự ngồi hành chánh chi cho đông. Tôi đâu có cần thiết làm gì, bộ máy chi mà cồng kềnh, phải không? Xây cái tòa nhà mấy chục tầng chỉ để làm hành chánh thôi, tốn tiền tốn của, phải không? Đâu có giải quyết được cái gì đâu. Mà một khi mà hành chánh mà nảy nở rồi, nó lại là một cái gọi là quan liêu, một cái gọi là yêu sách với người dân, yêu sách với doanh nghiệp. Mà khi anh chỉ thuê mấy ngàn nhân viên đi mà chỉ để làm một cái thủ tục hành chánh thôi, thì các anh chị nghĩ mấy người doanh nghiệp người ta đi cả tuần lễ mà người ta chưa xong nữa, người ta cắn lưỡi luôn đó. Một cái thủ tục mà kéo dài thôi. Kinh tế mà các anh chị, bữa nay giá 10.000 mơi lên 15, bữa nay làm không xong là ngày mai cắn lưỡi rồi, mai muốn phá sản rồi. Chứ đừng nói chị mà các anh chị kéo một tuần 3-4 ngày là doanh nghiệp người ta đi lên cầu Phú Mỹ người ta nhảy gần hết rồi đó. Chứ làm sao mà người ta chịu được cái chuyện đó. Tại vì các anh chị làm hành chánh các anh chị đâu có biết đâu, hành là chính mà. Đó trong cái hài kịch người ta nói đó, hành hạ là chính đó. Chứ có phải là làm cái gì đâu. Vô thủ tục cái xào chẻ đó, mất mấy ngày của người ta là người ta tốn biết nhiêu tiền rồi. Rồi cái công người ta ngồi đợi thôi chứ khỏi nói gì chứ. Riết rồi cái thủ tục xuất nhập khẩu của Việt Nam bây giờ đưa lên online luôn, làm trong vòng có 1 tiếng đồng hồ, chưa đầy 1 tiếng đồng hồ là xong, không có cần phải làm gì. Bây giờ tôi nắm từ trong doanh nghiệp tôi nắm ra, tôi đâu có cần thiết mà gọi là hành chính gì nữa đâu, tôi dẹp hết mấy cái đó luôn. Nhân viên thì ra ngoài làm kinh tế
Tôi đâu có cần nhân viên hành chính, là một người một có thể làm được, không cần nhiều. Mình quan trọng là quan trọng cái chuyện gì, chứ quan trọng cái chuyện hành chính, hành là chính hả? Chuyện đó nó không quan trọng. Thấy không? Tôi không cần thiết phải xây cái tòa nhà cho thiệt bự để mướn cho thiệt đông nhân viên vô để mà hành là chính, là tôi không cần thiết. Đó. Còn chưa kể cái nền kinh tế đại đồng đó, là khi các anh chị mà hợp tác với các nước vô sản đó, từ những cái thương hiệu lớn của các anh chị, rồi từ những cái thương hiệu mới mở đó, các anh chị có cổ phần nha. Đó, các anh chị bên thế giới tư sản có cổ phần, rồi những nước vô sản họ lại có cổ phần, là khi đó cái thị trường là nó sẽ trả về số 0. Nó trả về một cái trạng thái gọi là hết sức cân bằng, tức là thị trường tự do, thị trường mở. Tại vì doanh nghiệp nào hai bên có cổ phần ở trên, nên người ta cũng đâu có, chính phủ đâu có bảo hộ, chính phủ cũng không có xen vô đó để làm gì. Tại vì sao? Tại vì bây giờ như chính phủ Mỹ, chính phủ Đức đi, Liên bang Đức đó với Việt Nam đó hợp tác nhau mở cái VinFast đó, rồi bây giờ chính phủ Việt Nam bảo hộ được không? Chính phủ Đức chịu không? Đó, nó khó chịu cái chỗ đó đó, chứ phải đâu. Chứ đâu phải, tức là thị trường nó vô một cái trạng thái cân bằng vào thị trường quốc tế nha, chứ không phải thị trường Việt Nam không đâu. Thị trường Việt Nam nó đã cân bằng rồi, là nãy giờ tôi nói rồi đó. Còn thị trường quốc tế luôn, nó sẽ vô một cái trạng thái cân bằng, là không có còn ai bảo hộ được nữa hết trơn. Anh phải buông cho thị trường nó cho. Đó, ăn thua cái doanh nghiệp anh đấu với nhau thôi. Chứ nói chính phủ là chỉ là đứng nhìn thôi, chứ chính phủ không được nhảy vô. Chính phủ không có bảo hộ được. Đó, nếu mà bảo hộ là những chính phủ sẽ mắc lòng với nhau liền. Đó, thậm chí là có thể là đánh lộn luôn không chừng nữa, đó đâu có bảo hộ được, tại vì kẹt. Doanh nghiệp nào mình cũng cổ phần hết trơn rồi, không lẽ mình bảo hộ cái, thậm chí bây giờ luôn như Việt Nam bảo hộ VinFast đi, thì nước Đức thì họ cũng có cổ phần 30-40% trong đó rồi, còn gì nữa mà bảo hộ. Anh cũng đâu ăn mình được đâu, anh muốn bảo hộ hay không, cái chuyện đó nó không quan trọng. Nhưng mà cái quan trọng 100.000 tiền lời anh phải chia cho người ta 30-40 ngàn rồi, vậy anh bảo hộ là cái giống gì nữa, thì cái để cho nó cho tự do. Đó, lúc đó là lúc lựng anh hùng nha. Những tay giám đốc nào giỏi phải không, là những tay đó sẽ lên. Đó, những tay đó sẽ có nổi tiếng luôn đó. Còn những tay giám đốc nào mà dở phải không, làm mà doanh nghiệp thua lỗ trong vòng 6 tháng là lên đường. Cái đó là cái áp lực kinh tế, là buộc phải chịu. Kinh tế đại đồng nhưng mà vẫn cạnh tranh khốc liệt hơn là cái nền kinh tế tư bản đó. Tại vì các anh chị đang bảo hộ, tư sản và vô sản đang bảo hộ với nhau, họ mở cửa cho nhau. Còn bây giờ mở cửa, thị trường chảy về số 0. Đó, hai bên cạnh tranh máu lửa luôn. Những tay giám đốc nào giỏi thì lên. Đó, dễ thôi. Kinh tế đại đồng là như vậy đó. Chứ kinh tế đại đồng không phải như kiểu ông Các Mát là ông dí người ta lại, ông không cho làm ăn như chứ, là không phải. Ông loại bỏ cái sức ảnh hưởng của đồng tiền. Nhưng mà đồng tiền nó không phải là gian năng, mà đồng tiền là cái chứng minh thành quả bao nhiêu năm học tập, nghiên cứu, lao động, sáng tạo của người ta. Thấy không? Người ta xây nhà, người ta mua xe, mua đất bằng tiền, bằng cái thành quả lao động của người ta đó. Mà mình không cho người ta, mình loại bỏ cái gọi là cái quy luật của đồng tiền. Nghĩa là mình không cho người ta chữ tiền, mình không cho người ta chữ tài sản. Như vậy thì bao nhiêu năm đó người ta học tập, lao động, người ta phấn đấu, rồi cái thành quả người ta là cái gì? Phải không? Không lẽ các anh chị cứ kêu người ta hy sinh đi, rồi cái thành quả người ta là cái gì? Không lẽ bao nhiêu năm học tập phấn đấu không mua nổi cái nhà, không mua nổi chiếc xe hơi, vậy thì học tập phấn đấu để làm gì? Phải không? Cái đó là cái dở đó. Chúng ta phải chấp nhận cái đó là cái quy luật tự nhiên. Phải không? Mọi người đều phấn đấu, đều học tập lao động, đều nghiên cứu sáng tạo, đều phấn đấu để mai sau có thể mua một cái nhà, một chiếc xe gì đó, phải không? Hoặc là gửi tiết kiệm cho con cháu người ta gì đó. Nên mình không thể nào mình cấm cái chuyện đó được. Mình cấm cái chuyện đó là mình sai. Mình làm sao mình cấm người ta chữ tiền bạc được, trong khi vợ con người ta cái đó rồi làm sao? Phải không? Cái đó là cái dở của mô hình của ông Các Mát, là ngay chăng cho đó là ông loại bỏ cái sức ảnh hưởng của đồng tiền. Đó, ông muốn cào bằng xã hội là tất cả mọi người đều có lợi ích chung, rồi sau đó từ cái lợi ích đó mới chia ra. Nhưng mà ông đâu có biết được cái lòng tham con người. Làm sao ông biết được những người lãnh đạo? Thấy không? Những người lãnh đạo đất nước đi, nhưng mình ở đây đi thì mình nói chuyện giống như kiểu như là đời tôi đã cống hiến cho đất nước đi, thì tôi đâu có còn nói lợi ích cá nhân nữa. Nhưng mà những người chủ nhiệm hợp tác xã thì sao? Phải không? Họ đâu có tâm hồn, họ đâu có bao la tới cỡ đó. Nếu mà họ bao la cỡ đó, họ lên họ làm chủ tịch nước rồi, họ đâu có ngồi làm chủ nhiệm hợp tác xã. Phải không? Mà nếu mà họ không bao la kiểu đó đi, họ dung dáng cái lợi ích cho gia đình họ đi, những người trong xã viên, trong hợp tác xã đó thì làm gì?
Thấy không? Đó, rối loạn nội bộ thập niên 80 đó là như vậy đó, chứ không phải chơi đâu. Mém một chút nữa là Việt Nam sụp đổ luôn rồi đó, chứ không phải chơi đâu. Ông Nguyễn Văn Linh mà ông không mở cửa là tự giận đó chứ. Kéo dài thêm mấy năm nữa thôi là nhảy xuống sông liền, chứ không phải chơi đâu. Đó, những cái tức là cái mô hình ổng không sai, nhưng mà ổng không có lường trước được những cái người lãnh đạo cấp dưới, những cái người địa phương ở dưới đó đó, ở dưới cấp cơ sở đó, cái tâm hồn họ không có bao la tới cỡ đó đâu. Họ đâu phải thánh nhân, họ là người phạm mà đó, họ đâu phải thánh nhân nhà ổng, phải không? Họ cũng đâu phải lãnh đạo đất nước, cái tâm hồn đâu bao la như ông Hồ Chí Minh được đó. Họ vẫn tôn cái lợi ích của gia đình họ, của họ lên đầu tiên đó. Thì vì mô hình hợp tác xã hồi đó mới sụp đổ đó. Sụp đổ là tại như vậy đó, tại vì không có kèm được nữa. Nhiều hợp tác xã nó bị như vậy quá rồi, nhiều nghiệp đoàn nó bị như vậy quá rồi. Nhiều công ty hồi đó, nhiều công ty thương nghiệp của từng quận từng huyện nữa, nó bị thua lỗ một cách vô căn cứ. Đó là cũng là tại cái vụ đó mà ra đó. Nó thua lỗ một cách vô căn cứ luôn, như vậy đó. Rồi sao rồi cầm không được nữa, ông Nguyễn Văn Linh ông lên ông mới mở cho kinh tế thị trường luôn. Tại vì không thể nào mà kìm được cái lòng tham con người được. Chỉ có những bậc lãnh đạo họ mới chịu được thôi, họ mới buông bỏ những cái tôi của họ thôi, họ mới buông bỏ cái lợi ích cá nhân để mà ngồi cống hiến cho dân tộc. Còn cái người dân, tức là họ bậc lãnh đạo là lãnh tụ, họ mới làm được chuyện đó, như ông Hồ Chí Minh vậy đó, hoặc là Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc rồi vậy đó. Mà những cái ta lãnh đạo họ mới buông được cái chuyện cá nhân thôi. Còn những cái người bình thường thì làm gì buông được cái chuyện đó, phải không? Như bác Ba Dũng là từng một thời bị người ta là đổ, mà ông cũng nghiêm ru đó, ông có nói gì đâu. Chỉ những bậc lãnh đạo họ mới chịu được cái chuyện đó thôi, còn người bình thường sao chịu được, phải không? Tiền mà chớp trước mắt họ, một ngày mà họ lấy không còn một đồng chứ vẫn chơi hoài. Đó, mà nền kinh tế đại đồng mới tôi xây là nó ăn vô cái chỗ đó. Tức là tôi khắc phục được cái nhược điểm đó, cái nhược điểm mà hợp tác xã hồi ngày xưa đó không khắc phục được. Ở đây làm chung, phải không? Nhưng mà không ăn chung, không ở chung, không có chia tiền chung, nó khác nhau hoàn toàn, phải không? Tùy theo sức lao động của các anh chị thôi. Các anh chị làm nhiều thì hưởng nhiều, còn làm ít thì hưởng ít, phải không? Chứ không có cái vụ mà làm chung đi rồi chia đều, không có cái vụ đó. Trên thế gian này làm gì có công bằng hả các anh chị? Ngày qua tôi nói với các anh chị rồi đó, bây giờ tôi có tiền đi, tôi bỏ ra 10 đồng tôi đầu tư cái doanh nghiệp đó, các anh chị bỏ công các anh chị làm mà các anh chị đều lấy hết tiền lời hay gì? Hay là các anh chị đều chia ngang với tôi? Các anh chị tối đa là chỉ chia được có 40% thôi, tại vì tiền của tôi không. Các anh chị chỉ là đi làm mướn, đáng lẽ người ta mướn các anh chị là chỉ trả lương thôi đó. Chứ làm gì mà có vụ người ta chia tiền lời cho các anh chị hả? Mấy tay giám đốc làm thuê đó, có làm gì mà có vụ chia tiền lời? Bây giờ là tôi nhân từ lắm tôi mới chia cho các anh chị 30% thôi, là tôi nhân đức chứ lắm đó. Chứ người ta là người ta chỉ trả lương thôi, người ta không có cho các anh chị một đồng nữa chứ đừng có nói đó. Mà tôi bây giờ là thế giới đại đồng là tôi chia cho các anh chị 30% là các anh chị lại ông Tám rồi đó, chứ ở đó mà vẫn chơi. chứ mà tôi nói vậy thôi, chứ nhiều khi cũng những cái trường phái khởi nghiệp họ lại không chia một đồng nào luôn á, chứ các anh chị đừng có nói. Mà tại bây giờ mình có nhiều cái trường phái khởi nghiệp quá, mình cho phép người ta không chia luôn cũng được, anh tùy các anh làm gì làm thôi. Nhưng mà trường phái khởi nghiệp có của chính phủ nữa nha, chính phủ sẽ chia và nhân tài sẽ quy về trong tay chính phủ hết trơn. Thấy không? Những nhà đại tư bản đừng có hòng mong nắm được một cái nhân tài nào, một cái doanh nghiệp nào mà gọi là giá trị hoặc là những cái gọi là sức thần rồi, nó không có nữa đâu. Tại vì những nhà đại tư bản họ mà không chia lợi ích, không, nhân tài không có về chỗ họ đâu, họ về chỗ chính phủ không à. Đó, tôi đứng ra tôi chia mà, tôi cuốn hút nhân tài về chỗ của tôi vậy thôi. Nhân tài không có được đi đâu hết trơn, là phải tới chỗ của tôi. Tại vì chỉ có tôi mới công bằng, mới chính nghĩa như vậy thôi. Trên đời không có ai đâu, không có ai mà lấy tiền của mình mà đem chia cho thiên hạ đâu, không có ai làm chuyện đó đâu, tôi nói thiệt. Từ hồi đó giờ tôi chưa thấy chứ phải chơi đâu, không có ai mà lấy tiền của mình mà đem chia hết cho thiên hạ đâu. Nói gì đó chứ không phải chơi đâu, mấy tài đại tư bản họ không có làm đâu. Nhưng mà ở đây còn có chính phủ. Bởi vì tôi nói với các anh chị rồi, chính phủ luôn là người giữ lấy cái căn, luôn là người giữ lấy cái sự công bằng. Họ không làm kệ họ, mình đâu có bắt họ, nhưng mà mình làm rồi nhân tài nó cuốn về chỗ mình chứ. Họ có tiền họ cũng không làm được cái gì đâu, họ cũng phải lại họ hỏi mình thôi, họ tham gia cái trò chơi của mình thôi, cái trò chơi vô mình làm ra. Có tiền kệ anh chứ dự án tôi đầy,
Anh muốn làm không? Không làm tôi kêu người khác. Đó. Không, làm mà phải chia lời nha. Ở đây lực của tôi vậy đó, chịu thì chịu, không chịu thôi tôi kêu người khác. Chứ không có vụ làm xong anh lấy hết trơn, anh bắt người ta làm như trâu như bò, rồi cuối cùng anh lấy hết trơn là không được. Anh phải chia lại 30%. Đó, mặc dù là tiền của anh không đó, người ta làm. Thấy không? Nhưng mà không có anh là không có người ta, mà không có người ta thì cũng không có anh đâu. Tức là mình cộng sinh với nhau, người có công người có của. Chứ giờ như kiểu là anh mướn người ta làm xong rồi anh lấy hết trơn lại ít là không được. Ở đây tôi không có chấp nhận cái chuyện đó. Đó. Thôi 25 phút rồi, để tôi đăng lên đi rồi tôi quay cái khác.